Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Ở clip trước thì mình đã có dịp chia sẻ cùng các bạn chiếc khoan rất là tuyệt vời này của mình. Chiếc khoan rất là tốt với cái mức giá chỉ 45 đô ở trên Banggood. Lát nữa thì mình sẽ để link kèm cái mã giảm giá ở phần mô tả của clip để các bạn có thể tham khảo. Hôm nay mình xin chia sẻ cùng các bạn cách sử dụng chiếc khoan búa này. Việc sử dụng đúng cách thì nó giúp cho cái công việc của chúng ta đạt hiệu quả cao hơn. Đồng thời thì cũng giúp tăng cái tuổi thọ cho cái thiết bị. Đầu tiên thì các bạn cần lưu ý là chiếc khoan này nó chỉ bán cái dạng body các bạn ạ. Nó sẽ chỉ có thân máy, không bao gồm pin. Bởi vậy cái điểm đầu tiên chúng ta cần chú ý khi sử dụng chiếc khoan này đó là các bạn sẽ cần một viên pin tốt. Như các bạn thấy ở trên màn hình mình đang có hai viên pin. Viên pin có dung lượng 4Ah thì nó cao hơn khá là nhiều so với viên pin còn lại. Do là cái viên pin 4Ah này nó được cấu tạo từ 10 cell pin các bạn. Nó sẽ xếp thành hai hàng cell. Như ở clip trước mình đã chia sẻ cùng các bạn là chiếc khoan của chúng ta nó có cái công suất rất là lớn. Bởi vậy thì nó sẽ cần một viên pin có cái dung lượng lớn và cái dòng xả cao. Bây giờ mình sẽ mở bên trong viên pin này ra để cho các bạn coi thế nào là pin hai hàng cell nha. Đây là bên trong của viên pin các bạn. Mình sẽ nhấc nó ra. Các bạn có thể thấy này, đây là hai hàng cell nha, đây là một hàng, đây là hai hàng. Với viên pin của mình thì nhà sản xuất họ sử dụng cái pin Samsung 20R các bạn ạ. Cái pin này thì có dòng xả một viên là khoảng 22A. Hai viên ghép song song với nhau thì cái dòng xả liên tục và tối đa, các bạn lưu ý nhé, cái dòng xả liên tục và tối đa nó đạt được khoảng 44A. Bởi vậy thì nó mới đủ cái công suất cũng như là cái dòng xả tức thời để cho chiếc khoan của chúng ta hoạt động. Bây giờ tới cái điểm thứ hai đó là cái tay cầm phụ này các bạn ạ. Hầu hết thì các cái thiết bị công cụ có công suất cao nhà sản xuất thường tặng kèm một cái tay cầm phụ này. Các bạn nên sử dụng cái tay cầm phụ này. Cái việc mất kiểm soát thì nó sẽ rất dễ gây ra cái tổn thương cho cổ tay của chúng ta. Điểm thứ ba các bạn cần chú ý là nếu trời lạnh hoặc là cái công cụ của chúng ta không được sử dụng trong một thời gian dài, các bạn hãy làm công cụ ấm lên bằng cách vận hành không tải. Điều này thì nó sẽ giúp làm những cái mỡ bôi trơn ở trong những cái bánh răng này nó hoạt động, giúp cho cái công cụ của chúng ta nó hoạt động hiệu quả hơn, đồng thời thì tăng cái tuổi thọ cho công cụ. Việc vận hành không tải thì cũng khá là đơn giản, các bạn chỉ cần gắn pin vào. Sau đó thì chúng ta sẽ bật máy. Các bạn để cho máy hoạt động như vậy trong khoảng vài phút, sau đó thì chúng ta sẽ kiểm tra cái nhiệt độ ở trên thân máy. Các bạn có thể sờ thấy nếu như mà máy nó hơi ấm lên một chút, vậy là được. Điểm thứ tư các bạn cần lưu ý đó là trên chiếc khoan của chúng ta có một cái công tắc đảo chiều các bạn ạ. Các bạn chỉ sử dụng công tắc đảo chiều này khi chiếc khoan của chúng ta đã dừng hẳn. Việc thay đổi chiều khi chiếc khoan đang hoạt động thì nó sẽ gây hư hỏng cho chiếc khoan này. Tiếp theo thì các bạn có thể thấy những cái biểu tượng ở trên chiếc khoan của chúng ta. Để sử dụng thì các bạn sẽ phải xoay cái núm này về chính giữa những cái biểu tượng như các bạn. Việc các bạn để ở giữa như thế này và vận hành cái khoan thì nó sẽ làm hỏng khoan nhá. Các bạn phải xoay vào giữa, nó kêu tạch một cái như thế này mới được. Điểm thứ 5 các bạn cần chú ý đó là chiếc khoan của chúng ta thì sử dụng cái đầu gài SDS. Đây là cái đầu gài SDS, mình sẽ quay gần cho các bạn coi. Với việc sử dụng cái đầu gài SDS này, khi các bạn ấn cái mũi khoan vào, các bạn chỉ cần xoay nhẹ. Khi các bạn nghe thấy tiếng kêu như vậy là ok. Các bạn sẽ cần kiểm tra lại một lần nữa, các bạn có thể rút ra. Nó chặt như thế này, vậy là được. Để tháo cái mũi khoan thì các bạn sẽ kéo cái này vào, kéo cái chốt này vào. Và các bạn rút cái mũi khoan thẳng ra, vậy là được. Rất là đơn giản đúng không ạ? Điểm thứ 7 là một cái điểm rất là tuyệt vời ở trong chiếc khoan này các bạn ạ. Cái biểu tượng này thì có thể là rất nhiều bạn cũng không để ý. Bây giờ mình sẽ chia sẻ cùng các bạn nha. Các bạn sẽ xoay về cái biểu tượng này. Cái biểu tượng này nó sử dụng chế độ đục các bạn. Các bạn có thể xoay rất là nhiều những vị trí đục khác nhau. Thấy không? Rất là tuyệt. Sau khi lựa chọn được cái góc đục phù hợp, chúng ta sẽ xoay cái núm chọn này về biểu tượng chiếc búa nha các bạn. Đây là cái chế độ đục. Khi xoay thì các bạn lưu ý là chúng ta sẽ xoay hết tầm và nghe thấy cái âm thanh báo hiệu tạch một phát. Như vậy thì mới được. Điểm thứ 8 mình muốn chia sẻ cùng các bạn đó là chiếc khoan của chúng ta nó rất là mạnh mẽ. Và cái việc sử dụng đúng cách cũng rất là quan trọng. Các bạn sẽ không dùng lực để ấn chiếc khoan này xuống nha. Nếu như các bạn ấn thêm cái lực vào thì cái việc khoan nó sẽ không nhanh hơn mà nó còn gây hại cho chiếc khoan của chúng ta. Bây giờ mình có thể thị phạm luôn cho các bạn coi. Các bạn có thể thấy là mình sẽ chỉ giữ chiếc khoan rất là nhẹ như thế này thôi. Chỉ dùng tay để giữ cho chiếc khoan nó cân bằng thôi.
Các bạn thấy này, cái ngón tay của mình không hề tì vào cái khoan nha. Các bạn có thể thấy mình không cần dùng bất cứ một cái lực nào để ấn chiếc khoan này xuống, nhưng mà nó vẫn khoan vào bê tông rất là tốt các bạn ạ. Cái mũi khoan 12 mm rất là tuyệt vời đúng không ạ? Đây là cách mà chiếc khoan của chúng ta nó làm việc. Các bạn chỉ cần tạo một áp lực vừa phải, giữ cho chiếc khoan của chúng ta nó cân bằng trong cái lỗ này, vậy là được. Các bạn cũng lưu ý là trong quá trình làm việc, nếu như mà cái foil này nó nhiều quá thì các bạn sẽ hơi nhấc cái khoan lên một chút, sau đó thì lại ấn xuống nhẹ nhàng để cho nó rút hết cái foil ra, thì cái mũi khoan của chúng ta nó sẽ vào sâu hơn và thuận lợi hơn. Mình có thể ví dụ cho các bạn coi. Rất là đơn giản phải không các bạn? Điểm thứ 9, điểm cuối cùng mình muốn chia sẻ cùng các bạn đó là chiếc khoan của chúng ta có rất là nhiều chế độ sử dụng. Việc trang bị nhiều chế độ sử dụng này thì đem lại cái lợi ích rất là to lớn. Chiếc khoan của chúng ta sẽ khoan được trên nhiều cái chất liệu khác nhau. Bởi vậy thì các bạn cần chú ý tới cái việc an toàn lao động. Một số cái vật liệu thì có thể chứa hóa chất và có thể gây độc hại. Các bạn nên đeo khẩu trang này, trang bị cái kính mắt để tránh tiếp xúc phải những cái hóa chất mà nó có thể gây ảnh hưởng tới sức khỏe. Rồi, cảm ơn các bạn. Thì hy vọng qua clip này các bạn có thể lựa chọn được cái khoan nó phù hợp với nhu cầu sử dụng của bản thân, cũng như là các bạn sẽ nắm bắt được cách sử dụng chiếc khoan của chúng ta một cách hiệu quả nhất, nó đem lại cái hiệu quả cao nhất cho công việc của các bạn. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Chào các bạn.